Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình trải nghiệm cùng Maxi. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một dòng máy hàn siêu bền siêu khỏe Maxi 300. Và hãy cùng chúng tôi điểm qua 4 lý do để sở hữu Maxi 300 ngay ngày hôm nay. Lý do đầu tiên, Maxi 300 được thiết kế dư công suất, có thể hàn tới que 5 ly, hàn liên tục với que 4 ly ở cường độ cao, khác với máy hàn thông thường chỉ hàn được que 3,2 ly ở cường độ thấp. Lý do thứ hai, Maxi 300 có thể tiết kiệm 40% điện năng so với máy hàn thông thường. Lý do thứ ba, Maxi 300 có kết cấu gọn gàng, chắc chắn, dễ di chuyển, có thể làm việc tại xưởng hoặc công trình xây dựng. Lý do thứ tư, Maxi 300 có mức giá vô cùng ưu đãi. Chúng tôi sẽ tiết lộ vào cuối chương trình. Maxi 300 sử dụng công nghệ inverter tiên tiến của Anh với nhiều tính năng nổi bật. Máy được thiết kế dư công suất, giúp hoàn thành công việc nhanh chóng và đạt hiệu quả cao. Maxi 300 thiết kế nhỏ gọn, thuận tiện di chuyển và làm việc tại môi trường nhà xưởng công trình. Maxi 300 tiết kiệm đến 40% điện năng với giá thành chỉ bằng 70% so với máy hàn cơ truyền thống. Maxi 300 cam kết đủ công suất thật. Máy có thể hàn liên tục que 4 ly và hàn tới que 5 ly ở nguồn điện 380V. Như các bạn vừa thấy trong video, ngoài ưu điểm về hiệu suất cao, hoạt động bền bỉ, Maxi 300 còn cho chất lượng mối hàn bền đẹp, độ ngấu sâu. Hơn thế nữa, đối với những máy hàn thông thường, tuổi thọ chỉ 3 đến 6 tháng cho lần bảo hành đầu tiên. Nhưng với Maxi 300, quý vị có thể hoàn toàn yên tâm về chất lượng, độ bền cũng như chính sách bảo hành đến 18 tháng. Đặc biệt, Wellcon xin trân trọng gửi tới quý khách hàng chương trình ưu đãi vô cùng hấp dẫn dành cho Maxi 300. Cụ thể, quý khách hàng có thể sở hữu trọn bộ sản phẩm Maxi 300 với giá chỉ 5.200.000 đồng với những thao tác vô cùng đơn giản. Liên hệ tới hotline 18001123 hoặc comment để lại số điện thoại tại fanpage Máy hàn công nghệ hàn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình trải nghiệm cùng Maxi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.